Về phần cứng ở đây thì mình đang kết nối đấu điện 3 pha để đọc dữ liệu thực lên đồng hồ và đưa lên phần mềm. Ở đây mình có sử dụng 3 biến dòng để dòng. Ở đây mình sử dụng một contactor và relay nhiệt để điều khiển cái động cơ để tạo ra công suất để có tải. Xin chào các bạn, mình là Hân, kỹ sư của Acer SCADA Lab. Thì ở phần trước mình đã làm các video về review về những đồng hồ computer của các hãng khác nhau như là của hãng Silex, Clemson và Schneider. Thì trong video đó mình có hướng dẫn các bạn là cách cấu hình WordPress 485 cũng như là đọc dữ liệu real time trên phần mềm. Thì ở video lần này mình sẽ hướng dẫn các bạn ứng dụng phân tán trong Acer SCADA để tạo dự án giám sát từ xa và tạo dự án web. Thì để hiểu rõ chi tiết cách sử dụng, các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và các bạn cũng đừng quên cho mình xin một like và một subscribe để mình có động lực để ra những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn. Và sau đây các bạn hãy cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Về phần cứng ở đây thì mình đang kết nối đấu điện 3 pha để đọc dữ liệu thực lên đồng hồ và đưa lên phần mềm. Ở đây mình có sử dụng 3 biến dòng để dòng. Ở đây mình sử dụng một contactor và relay nhiệt để điều khiển cái động cơ để tạo ra công suất để có tải tạo công suất và dòng điện. Đây là đồng hồ Clemson thì mình đã giới thiệu ở trong video review về những đồng hồ computer về cách kết nối và cách đọc dữ liệu lên phần mềm. Đấy. Ở đây là cái động cơ 3 pha của mình. Đây là con máy tính công nghiệp J4105, mình sẽ đọc dữ liệu lên tại local. Đây có cổng USB này kết nối với máy tính, USB i1082 các bạn. Bây giờ mình sẽ bật động cơ lên ha. Đấy, động cơ nó quay rồi đó. Cấp thứ hai đó là cấp phần mềm. Đây. Thì ở đây mình có một cái mô hình cho bạn để hình dung. Thì ở video trước mình đã hướng dẫn các bạn kết nối cái đồng hồ computer lên phần mềm, video review đồng hồ computer tạo cái phần mềm giám sát. Ở đây mình sẽ đặt khoanh dùng cái này lại, mình đặt factory local đó. Và ở video này mình sẽ áp dụng phân tán trong Acer SCADA để tạo ra một cái dự án về giám sát từ xa, đặt là Office Remote. Thì làm sao để kết nối được? Thì sẽ kết nối internet thông qua một router. Thì tí nữa mình sẽ biết nó rõ hơn về phần dashboard router này nha. Tí nữa mình sẽ nói rõ hơn chỗ dashboard này. Thì thông thường thì để dashboard bạn thường truy cập vào cái địa chỉ là 192.168.1.1, địa chỉ router của bạn. Rồi các bạn đăng nhập vào username, password để truy cập vào cái dashboard. Tí nữa bột nào sẽ nát như thế nào và địa chỉ như thế nào thì mình sẽ giới thiệu sau nha. Ở video này mình sẽ mục đích là sẽ áp dụng phân tán trong Acer SCADA để tạo ra cái giám sát từ xa. Rồi mình sẽ mở Acer Driver Server lên. Rồi click vào ở channel, đặt tên channel power meter. Driver ở đây mình sẽ một bot RTU. Ok. Còn phần con các bạn mở Define Manager lên. Rồi bot sẽ là con chính, chọn con chính, connect. Rồi new device, device đây mình đặt là Clemson các bạn. Địa chỉ ID nó là ID 2. Ok. Rồi tắt đây, sẽ đọc là điện áp của pha A. Còn địa chỉ thì mình sẽ coi
tài liệu nha. Là 40001 này, 4001 dữ liệu là float apply. Tôi chia hàng thành cho nó dễ. Đây. Theo thì mình sẽ đọc là điện áp của pha B, địa chỉ của nó sẽ là 400021, dữ liệu là float apply, và điện áp của pha C nó sẽ có địa chỉ là 400041 rồi float luôn apply. Tương tự cho những thông số khác như là dòng điện C và dòng điện của pha A. Không 5 apply. Điện pháp B nha, địa chỉ phạm 25 0045 đó apply. Rồi tự hệ số công suất. Apply. Hệ số công suất của pha B chín. Rồi công suất của pha C C có địa chỉ là 9 float apply. Rồi tiếp theo đọc công suất là địa chỉ 4000 11 apply. Rồi công suất của pha B không bậc 1 float apply thì là C. Thì là thông số là tổng công suất của thuận sẽ cao số power, địa chỉ sẽ là 400069 short apply. Đây. Như vậy là bạn đã đọc hầu hết những thông số của đồng hồ lên rồi đấy.
Rồi khi bạn tạo thành một cái channel nữa, channel này internal tag internal. Mục đích của channel này là mình ghi lại những giá trị năng lượng, tiền điện, giá tiền và đánh giá chất lượng điện năng, tức là tính ra những cái min max và giá trị trung bình của những cái thông số như là điện áp, dòng điện. Rồi new device. Mình tắt energy. Rồi đây là giá tiền, price, apply. Mắt mắt này. Rồi mình sẽ tạo lại nha, sẽ là UA max. UA trung bình AVG. Sẽ là UA min. Rồi sẽ là UA UB max, UB trung bình, UB min, sẽ là UC max, là UC trung bình, UC min. Tương tự như những thông số y của mày nha. Max min của pha Y, điện của pha A. Trung bình đây là IAM min, tiếp tục là IB max, IB trung bình là IB min. Tương tự cho dòng điện của C. Descending. Như vậy là đã tạo xong rồi, thao tác rồi đó. Đây là những đồng hồ mình đã đọc lên. Thì hiện tại thì mình đang quay video nên mình đang chạy Ather server trên máy mình. Tí nữa mình sẽ cho Ather server chạy trên cái máy local. Đấy là cái C4105 mình đã giới thiệu ở phần đầu. Rồi máy mình sẽ chuyển tới một cái văn phòng khác để kết nối thông qua chị IP tỉnh nha các bạn. Hiện tại thì mình đang ở một cái văn phòng khác, thì giờ làm sao để mình có thể kết nối đến cái máy local để đọc dữ liệu lên. Thì mình sẽ mở TeamView lên, TeamView vào cái máy local nha. Hiện tại cái máy local nó đang kết nối và đọc dữ liệu từ đồng hồ lên. Thì hiện tại máy local có địa chỉ là 192.168.1.93. Rồi lúc đầu thì mình có đề cập về cái việc là NASPort. Thì hiện tại máy đang chạy Ather server là 1.93 và địa chỉ IP tỉnh của router mình là 113.161.76.105. Thì các bạn cần lưu ý là các bạn cần NAS port đó là 8000 và 8001 ở trên cái máy chạy Ather server.
Hai bậc này là bắt buộc nha các bạn. 92.168.193 bậc là 8.000. Bạn sẽ nát ra địa chỉ IP tỉnh. Tiếp theo thì mình sẽ mở Ethernet Builder lên. Yes. Add driver. Chọn đây. Open. Tại vì trước đây mình hướng dẫn các bạn là sẽ nhập cái địa chỉ IP của máy chạy Add driver server. Nhưng giờ để mình kết nối được thì mình phải nhập cái địa chỉ IP tỉnh nha các bạn. Mình đã nát bật ra, nhưng mà có thể kết nối từ xa được. Bạn sẽ nhập là 113.161.76.105. Rồi bạn nhấn connect. Rồi tool import on. Ok. Hiện tại nó đã kết nối được cái máy đó rồi. Rồi giờ mình sẽ thử cái giá trị xuống nha. Giá trị 0 hết đi. Rồi mình sẽ qua team view coi cái máy local nó có nhận được cái giá trị không. Đây, nó nhận được giá trị 00. Mình sẽ ghi thêm một bài giá trị nha. Rồi mình sẽ kiểm tra lại. Đây, những giá trị được đi xuống. Tách rate các bạn nên để thông thường để từ 1 đến 2 giây nha các bạn, để bảo vệ cái CPU của mình thì chạy không bị ngốn CPU. Sau khi xong thì các bạn đăng ký tách file lên. Mình sẽ tách tên. Bước tiếp theo các bạn mở Visual Studio lên để thiết kế một cái giao diện giám sát. Rồi các bạn tạo một cái chương trình mới. Rồi bạn đặt tên. Đặt tên là Power Ensemble. Ok. Trước khi mà đi đến thiết kế thì mình sẽ dùng phần mềm Inkscape để vẽ cái hình ảnh trước. Đây là phần mềm Inkscape. Đây có tên như thế này, Inkscape. Rồi giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn thiết kế nha. Kéo rất hình vuông, kéo ra. Rồi bạn chọn màu cam, kéo to kéo nhỏ ra. Rồi mình sẽ để kích thước, chọn kích thước nó 250. Rồi hay mình để của nó là 250 luôn. Rồi mình sẽ tạo một cái khung ở bên trong nha, chọn độ 1 xong. Mình sẽ để nó là màu trắng, tí mình sẽ để mấy label vào hiển thị lên. Mình chỉnh kích thước này để cho nó đều. Rồi mình kéo một cái test ra để đi chữ vào. Rồi mình đã vào vector.
chữ là point, kéo nó rộng hơn tí. Rồi master canh cho canh nó đều đẹp. Rồi tiếp theo mình sẽ độ là chỉ nhân tạo cái hình ảnh bóng cái mờ nha. Bạn cầm nó bạn kéo thả. Đấy. Rồi chỗ này nó hơi mờ quá thì các bạn kéo cái opacity lên, chọn màu đó cao lên tí. Đây. Rồi bạn thấy nó có hiển thị cái nền ở dưới không, mình sẽ tạo cái nền trắng này để cho nó lắp cái phần đen ở dưới đi. Rồi bạn cho cái này nó ẩm xuống dưới, cho nó lấp xuống dưới. Đấy. Rồi cái đường line đen ở dưới ấy, nó mất rồi. Rồi mình chỉnh này cho nó đẹp tí. Cho đây mình để chữ màu trắng nha. Rồi bạn gộp hết. Đó. Rồi các bạn export ra. Rồi, bạn chọn cái nơi để bạn lưu. Mình sẽ lưu ở desktop nha, đặt tên là BM. Đâu ta? Mình chưa nhấn nút export ha. Đó, để có hình parameter đây. Rồi ở đây mình chọn cái hình nền ở phía dưới á, thì mình sẽ lên mạng kiếm cái hình này thì nó hơi nổi quá, thì mình sẽ kéo cho nó giảm, nó mờ mờ lại để nổi cái hình bao master mình lên. Mất nói tìm view á. Rồi mình sẽ tạo cái chương trình mới nha view. Sẽ mở cái hình ảnh nó lên. Factory. Ok. Rồi mình sẽ kéo cái poster nó cho nó thấp xuống, làm nó mờ đi tí. Khi nào bạn thấy hợp lý thì bạn xuất ra. Rồi bạn ấn export, chọn cái nơi để lưu. Lưu ở desktop nha, tên là Factory 1. Export. Factory 1. Nó mời là mình thấy cái dung lượng của hình ảnh nó hơi cao, nó 2,73 m luôn. Thì làm sao để kéo cái dung lượng nó thấp xuống để khi mình thiết kế thì nó không bị lắc với những cái máy yếu nha.
Mình sẽ hướng dẫn bạn cách chỉnh lại. Bạn mở cái hình ảnh nó lên, mình dùng pen nha, resize lại, mình giảm nó xuống là 25 đi, chỉ được 4. Phần này chắc tí nữa nó mờ lắm. Lưu lại mình sẽ resize còn ở 50 thôi. Lưu lại. Như vậy là mình đã tạo những cái hình ảnh xong, hình ảnh cần thiết để thiết kế cái dự án. Rồi mình sẽ mở visual lại, rồi mình sẽ thiết kế chế độ full màn hình HD nha, 366 768. Rồi đầu tiên mình cần kéo iDriver vào, theo đó là kéo cái label ra, đặt tên của cái chương trình này. Đặt tên là Energy Management System. Font ở đây mình để trong là 20 con chu. Màu thì mình sẽ để là màu trắng, nền sẽ là nền xanh. Mình kéo cho nó full ra. Kênh lề vào giữa nha. Rồi tiếp theo các bạn kéo một cái panel ra, rồi các bạn cho nó dock in parent container luôn, cái phải center page xuống dưới lại. Rồi các bạn tính bạn background image, bạn chọn hình ảnh nền vào, hình này mình để là factory 1, bệnh ra. Ok, thì nó bị nhiều hình ảnh rồi. Bạn chọn cái thuộc tính background image layout là straight. Rồi mình kéo tiếp cái panel để hiển thị ra cái formatter hình ảnh nãy mình thiết kế đó. Đó là PM. Ok, tự bạn để là straight. Canh cho nó vào giữa đi. Rồi được, kéo cái label ra để hiển thị mã của đồng hồ này. Clemson EA 220 B. Mình chỉnh phông to lên tí. Màu bạn chọn là Chamberon nha.
chung chu, cộng cho cái to tí. Rồi kéo tiếp những cái label ra. Rồi những thông tin nào bạn cần hiển thị ở trên cái này. Đầu tiên cần hiển thị là power, công suất. Trên này thì bạn hiển thị những cái thông số chính thôi. Sẽ copy ra, mình để cái đơn vị của công suất. Sẽ là watt nha các bạn. Rồi tiếp theo mình kéo cái I label ra. Bạn gắn I để vô cho nó. Chỉnh phong nó to tí. Rồi bạn chọn màu cho nó nổi lên là màu đỏ. Copy ra. Rồi bạn copy ra để hiển thị những thông số mà bạn cần muốn hiển thị, những thông số chính bạn muốn hiển thị trên parameter này. Còn cái những thông số nhỏ khác thì mình sẽ thiết kế cái form khác nha các bạn. Rồi ở đây mình sẽ đặt là energy. Rồi ở dưới mình sẽ đặt là giá tiền là price. Còn thông số nữa thì là cái này mình đặt là cost fee. Coffee nó không có cái đơn vị nha. Trên này đơn vị của năng lượng là kWh. Giá tiền đơn vị mình sẽ để là VND. Đấy, như vậy là bạn đã thiết kế cái giao diện để hiển thị những thông số chính trong một parameter nha. Mình canh chỉnh cho đều lại. Rồi đây là các bạn thiết kế xong cho một cái đồng hồ nha. Rồi tiến hành gắn tắt cho nó. Coffee đây nếu anh chưa thêm thì mình sẽ để là số công suất của pha A. Energy sẽ gắn tắt energy vào. Tắt giá tiền, tắt giá tiền. Rồi như vậy là mình đã thiết kế xong một cái đồng hồ. Ví dụ giờ bạn muốn hiển thị thì mình sẽ copy ra hai cái. Copy ra tiếp.
thiết kế bao nhiêu cái thì bạn copy ra. Các bạn sẽ đặt tên lại nha. Các bạn sẽ đặt tên là parameter 1, parameter 2, parameter 3 vậy đó. Rồi mình sẽ tạo cái sự kiện double click vào cái label này thì nó sẽ mở ra một cái form hiển thị chi tiết những thông số của đồng hồ đó. Rồi giờ mình sẽ add một cái form nha, window form, đặt tên cho nó detail, cái FR này. Add. Trong sự kiện double click này mình sẽ mở cái form detail lên. Rồi fr chấm sau đại lọc. Rồi phần hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn có thắc mắc hay là có câu hỏi gì, các bạn cứ để lại bình luận ở phía dưới, mình sẽ giải đáp cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.